Stanford. And he, I don't know, he is emeritus professor? Giáo sư danh dự của trường đại học Stanford. Yeah, but he retired. Và ông ấy đã nghỉ hưu. And he's 79 years old. Và ông ấy 79 tuổi. And we asked, would you write a paper? Và tôi hỏi ông, mời ông viết một bài viết. And he wrote the paper and then sent this in an email to me. Ông viết bài viết đó và ông gửi email cho tôi như thế này. And basically what it said here is, nói tóm lại điều mà ông ấy nói ở đây là, I don't know if it's any good. Tôi không biết là bài viết của tôi có tốt không. But please give me feedback. Nhưng hãy cho tôi nhận xét của anh. And if it's no good, it's okay. Và nếu mà bài này không tốt thì cũng không sao cả. And he said, please, he said, I'm eager to see if you think the perspective I've taken has merit and would interest readers. Please don't be afraid to be frank, honest in your assessment. Ông ấy nói rằng tôi rất mong muốn được nghe cái quan điểm của anh, xem cái điều mà tôi viết này có cái ích lợi gì không, và nó có gây nên sự hứng thú trong độc giả hay không, cho độc giả hay không. Xin hãy đừng có ngại đưa cho tôi những nhận xét rất là thành thực của anh, những cái đánh giá rất là thành thực của anh. Now this is someone who first published in our journal in 1965. Đây là người tác giả đầu tiên viết những cái bài viết đầu tiên trong lĩnh vực chuyên ngành này từ những năm 1965. Almost 50 years ago. Hầu cách đây 50 năm. And he is asking me. Và ông ấy hỏi tôi, đề nghị tôi đưa ra a student for feedback. Học trò của ông đấy đưa ra những cái nhận xét, những cái đánh giá của trò đối bài viết của ông. Even after this, I think he did 5 revisions. Thậm chí sau cái bài viết này, ông ấy sửa bài viết của ông ấy 5 lần. Before he actually submitted to the journal. Trước khi ông ấy thực sự nộp cái bài này cho tạp chí đó. So, learn from that. Vậy là chúng ta hãy học từ điều đó. We think get feedback and revise once or twice. This was before he even submitted to the journal. Chúng ta nghĩ là chúng ta chỉ có sửa lại đến 2 hoặc 1 lần thôi, nhưng cái ông này ông ấy sửa đến 5 lần. Last point. Cái điều cuối cùng mà tôi muốn nói với các bạn. Find a mentor. Phải tìm một người hướng dẫn, một người giúp đỡ. Mentor can be somebody formal or informal. Một người có thể chính thức hoặc là không chính thức, là người trợ giúp mình. Can be local or far away. Có thể ở ngay địa phương của mình, có thể ở rất xa. My former professor still lives in California. Các thầy của tôi vẫn đang sống ở California. I'm sure I send him maybe 6 papers every year to read and give me feedback. Tôi nghĩ là mỗi một năm tôi gửi ông ấy khoảng 6 bài viết để ông nhận xét và đánh giá giúp tôi. Sometimes you may only get advice. Đôi khi thì các bạn chỉ cần lời khuyên. Sometimes you may collaborate with that person. Đôi khi thì bạn lại muốn cộng tác với người đó. But they are the key to your success. Nhưng đó là những người quan trọng nhất, là những người giúp bạn đi tới thành công. When you finish, particularly you finish your doctoral degree, when you have finished your doctoral degree, khi các bạn học xong chương trình tiến sĩ của mình, it is easy to think rất that là dễ dàng để nghĩ rằng you are an expert. Bạn đã trở thành chuyên gia. But actually just the beginning. Thật ra bạn mới chỉ bắt đầu. And your ability to achieve your potential. Và cái khả năng mà các bạn có thể thực hiện được, hoàn thành được với những tiềm năng của các bạn depends upon your finding people that you can continue to learn from throughout your career.
phụ thuộc vào khả năng các bạn có thể tìm kiếm được người mà các bạn có thể học hỏi được họ trong suốt quãng đời sự nghiệp của các bạn hay không. I will retire in a few years. Tôi sẽ nghỉ hưu sau một vài năm nữa. Maybe. Okay. But I still have my mentor. Nhưng tôi vẫn có người hướng dẫn của tôi. As well as my colleagues that I learned from. Và tất nhiên có những đồng nghiệp của tôi luôn luôn học hỏi. Your mentors will inspire and guide you. Những người hướng dẫn của các bạn sẽ là những người truyền cảm hứng cho các bạn và những người dìu dắt các bạn. And help you see down the road farther than you can see yourself. Và giúp các bạn nhìn ra con đường của mình xa hơn là bạn có thể nhìn thấy nó. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Cảm ơn thầy. Cảm ơn you. Let Hanoi. Thank you Hanoi. Yes. Cảm ơn. Question in Hanoi. Vâng, và bây giờ câu hỏi dành cho Hà Nội ạ. Có không? Có câu hỏi không ạ? Các bạn comment đây là chúng ta sẽ có khoảng 15 phút trước khi. Yes, now we have many questions. Okay. There's something. The first, we understand that we need some colleague to cooperate with us in our paper. But I don't know what is the policy for people for contribution in our paper, because you know that in Vietnamese the teamwork is not very good. And what is not very good? Teamwork. We don't know how to work in team. Cái điều câu hỏi của bạn ấy là chúng ta có vấn đề về việc cộng tác theo nhóm, chúng ta không thể làm tốt trong một nhóm được. Really? Then they still wonder if they have their name in the second or the third place, then what is the score later? And the next one, can you give us some list of organization we can apply for grant? That's all. Stop there. Bạn có thể dừng ở đây được rồi. Câu hỏi thứ nhất là bạn về teamwork, right? First thing, teamwork. về cái cộng tác giữa mọi người. Câu hỏi thứ hai, what's number 2? Organizations for funding. Về việc authorship, right? Khi mà làm việc cùng một nhóm thì ai sẽ là tác giả đầu, tác giả thứ hai, tác giả thứ ba? Vì trong Việt Nam một tác giả là quan trọng lắm ạ, nhiều tác giả tự nhiên rất quan trọng. Cái câu hỏi thứ ba của bạn ấy là làm thế nào để xin được funding, đúng không ạ? Như vậy bạn đã hỏi ba câu hỏi. 3 questions. I got it. Very good. Okay. I'm back on this Excel spreadsheet. Tôi quay trở lại cái bảng Excel của tôi. Which you can't see that first column very well, but under the column AU, which is author. Dưới cái cột author này các bạn có thể nhìn thấy tác giả. In Hong Kong, ở Hồng Kông, they're very crazy about this. Họ rất là điên khùng về cái chuyện tác giả này. The same as you mentioned. Cũng giống hệt như điều mà bạn trao đổi. How many authors? Bao nhiêu tác giả? So you see, author, rank of journal, and score. You see on the spreadsheet? Và các bạn nhìn thấy ở trên này có cả tác giả này, xếp hạng tạp chí. So this first article in Journal of Management Development has 3 authors. The journal is rated 3, so I get credit of 1. Như vậy ở đây có 3 tác giả viết cái bài viết này và tạp chí này được xếp hạng thứ 3, như vậy tôi được nhận 1 điểm. That is not global standard. It's just my institution's standard. Đấy chỉ là xếp hạng của cơ quan của tôi, trường đại học của tôi xếp hạng thôi. And then I just submitted a document for a research award, not research grant, but a research award. Và tôi vừa mới nộp một cái văn bản để được chứng nhận giải thưởng về thành tựu nghiên cứu của tôi. And just like you mentioned, và giống như bạn vừa mới nói, for every article, với mỗi bài viết của tôi, they want me to put down the percentage. Họ muốn tôi đặt ra xem bao nhiêu % đóng góp của tôi trong cái bài viết đấy. Of my contribution and my colleagues' contribution. Và bao nhiêu % của người khác đóng góp cho bài của tôi. And some documentation
to substantiate. Và có bằng chứng trong việc đó. And I told them they were crazy. Và tôi nói với họ là họ điên. And I wouldn't do it. Và tôi sẽ không làm việc đấy đâu. But if I didn't do it, then if there's 3 authors, they just give me 30%, 33%. Nhưng mà nếu giả sử tôi không làm việc đấy, tôi không báo cáo thì họ cũng chỉ đưa cho tôi 30%. Tức là họ sẽ chia đều ra cho 3 người. Nếu như bài đấy có 3 tác giả. But not worth my time to go get that because I had too many. I had 45 articles. Bởi vì tôi không có dành nhiều thời gian để đi lấy bao nhiêu phần trăm, bởi vì tôi có 45 bài viết để làm. But the point is, I take that into account in my spreadsheet. Vấn đề đó là tôi có đếm được cái điều đấy ở trong cái hồ sơ lưu trữ của tôi. So that's some background about different places have different idea about that. Và cái này tôi chỉ muốn nói với bạn để hiểu thêm về ví dụ về những cái nơi khác nhau thì người sẽ có quan điểm khác nhau về đóng góp bao nhiêu phần trăm của cái gọi là tác giả. When I was in the US, they never care about that much. Khi tôi ở nước Mỹ thì họ chẳng bao giờ quan tâm đến điều đó. Bao nhiêu phần trăm. But in the US, they wanted to see when you came up for promotion, they wanted to see that you had some articles you wrote by yourself. Tất nhiên ở nước Mỹ thì họ cũng muốn có một muốn xem được là bạn đã viết được bao nhiêu bài viết tự bạn viết. So if everything you were co-authored, you might have a problem. Và tất cả những điều bạn viết thì bạn đều luôn luôn phải cần có đồng tác giả thì chắc là bạn sẽ có vấn đề. But I even think that is changing because we see that you need to collaborate for the reasons I mentioned earlier. Điều đó earlier. cũng đang thay đổi ở nước Mỹ bởi vì thực tế ngày nay rất nhiều người đang cùng cộng tác với nhau để làm các nghiên cứu. Within a project, I think it's important to set, when you do collaborate with people, you have to set the rules. Khi bạn cộng tác, bạn phải đề ra những quy tắc và những luật lệ cho việc cộng tác. About publication. Về việc xuất bản như thế nào và được tính điểm như thế nào cho mỗi người trong nhóm cộng sự. So at least people will understand what are the rules that we're going to follow when you discuss those. Để cho mọi người hiểu rõ về những đóng góp của họ được tính toán. And there is no set rule that you can simply apply. Và tất nhiên sẽ không có một cái quy định chuẩn nào để áp dụng cho tất cả các mục trường. I had a colleague. I had some minor conflict with a colleague of mine. Tôi có một số những bất đồng nho nhỏ với cộng sự của tôi. Because he helped collect data on a project. Bởi vì anh ấy giúp tôi thu thập dữ liệu. But never wrote a word on the project. Nhưng chưa bao giờ viết một chữ nào trong cái đề dự án. But he wanted to be included on all of the papers. Nhưng anh ấy muốn tên của anh ấy trên tất cả những bài viết. So these are things you have to discuss. Đây là những điều mà các bạn cần phải trao đổi với nhau, làm rõ. And I can't tell you that there's a Bible you can go to that tells you the right way to do it. Một điều là có một cái quyển sách hướng dẫn bạn theo đúng các quy chuẩn để các bạn có thể. About bad teamwork. Về chuyện không thể thực hiện được theo nhóm. Not sure what to say. Tôi không biết phải nói thế nào. I mentioned before I have some colleagues in Hong Kong who always work by themselves. Tất nhiên ở Hồng Kông tôi cũng có những đồng nghiệp luôn luôn làm việc một mình. And I try to get them to join research teams. Tôi cố gắng thuyết phục họ để cùng trong một nhóm. Because I see very clearly that their own development is really limited. Bởi vì tôi có thể thấy rằng những người làm việc một mình như thế thì họ rất là hạn chế sự phát triển của họ. By trying to do everything themselves. Bởi bằng cách làm việc tất cả mọi thứ của mình. So the best I can say is that cái điều tốt nhất mà tôi có thể nói ở đây là you have to learn how to work in a team. Các bạn phải học để biết cách làm việc với nhau trong một nhóm. Phải lắm. Was there one other question there? How to get funding? Funding, yeah. I don't have a list of organizations. Tôi không có danh sách của những tập thể mà họ sẽ tài trợ quỹ cho nghiên cứu. And I certainly don't know in the Vietnamese context. There's a tip for how to get funding strategy. No, she said organizations that give funding. Is that correct? You wanted to know organizations? Bạn muốn biết là danh sách của những nhà tài trợ cho nghiên cứu hay bạn muốn biết bí quyết nào để lấy được tài trợ? Yes, I think that's the way how to get grant is more important because
The tip, right? Vietnamese conduct is quite limited, but we would like to approach for more outside Vietnam, and we don't know the strategy for that. Yes, strategy, how to get funding. You want to know where or how? Where or how? The question. Cái câu hỏi của bạn là bạn muốn biết làm sao để có tiền để nghiên cứu hay là ai cấp tiền cho nghiên cứu? Làm ơn thế nào? The more information, the better, please. Okay. Well, I'm really not expert about that. Tôi thật sự không phải là chuyên gia về điều này. I'm sorry to say I don't really haven't gotten grants lately from regional organizations. Gần đây thì tôi không nhận được một quỹ nào từ khu vực cả. And I think it varies a lot. Và tôi nghĩ rằng điều này nó có sự khác biệt rất lớn. According to your field. Dựa vào lĩnh vực của bạn. So if you're in education or you're in anthropology or you're in pharmacy, nếu bạn ở trong lĩnh vực nhân chủng học, giáo dục học hay là dược học thì nó sẽ khác. You'll be looking in very different places for funding, not one central kind of place. Bạn sẽ có các tổ chức khác nhau để cấp tài trợ. Any more question for We have one here. Yeah. Let me just add to the last one, since they said the more information, the better. I tôi nói can't. thêm về cái phần càng nhiều thông tin. On how to get funding. Về câu hỏi làm sao lấy được tài trợ. I suggest you take a one-day workshop on writing research proposals or writing proposals. Tôi đề nghị bạn hãy tham gia một khóa học về việc làm thế nào để viết được đề cương xin dự án. Đề cương dự án. Because that xin is tài trợ nghiên cứu. that's a combination of perspective, bởi vì đó là sự tổng hợp của các quan niệm, skill, các kỹ năng, and then some specific techniques và một cái kỹ thuật rất là chi tiết that you can learn in a day. bạn có thể học được trong vòng một ngày. But I can't in 30 seconds. Và tôi không thể nói được trong vòng But 30 giây. but very clear and very learnable and very useful. Bạn có thể học được điều đấy trong vòng một ngày. And people, their skill at that really varies very widely. But it's not some kind of like deep science, but something practical. Đó là những cái kỹ năng rất là thực tiễn mà bạn có thể học được. Bye bye. Chị, thầy đang chào chị. Bye bye. Yeah, I think we have a question here first. Bây giờ câu hỏi thành phố Hồ Chí Minh trước khi And then one more from Hanoi, and then I have to go to the airport. Và một câu hỏi nữa ở Hà Nội, sau đó thì thầy sẽ phải đi ra sân bay đi Hồng Kông. On behalf of whole class, I would want to thank you for spending your precious time here. It's a lot of time, you understand. I think we've learned a lot from you, and we appreciate your effort in making things better in Vietnam. I want to share something with you guys. The reason why I'm doing this is I have Vietnamese, and I have in this context, so I understand more than you do in this matter. Doing research in Vietnam is not easy. Number one, it's a policy. It's a policy. Number two, it's a culture. Vietnamese students, they don't know how to do research, and this is a transition between high school and college. This is a big transition. It's really hard. It's really tough to make the transition smoother. Number three is the language barrier. When you publish, you have to do it in English. I got a call from one of those now hosted reviewer panel. This is the biggest funding in Vietnam right now. And she is a member of the panel, and she called me and said, "Hey, Koi, can you proofread my paper before I put it out?" I was like, okay, it would take some time. It's like, no, just some minor mistakes, like an article, like instead of the, I put a. I said, if you make that mistake, there will be a lot of work to be done.
This language barrier. So send your papers, send your manuscript out to your colleagues, to someone that's native. Being correct grammatically doesn't mean that it sounds good. It doesn't mean it flows. What else? International collaborations. I want to emphasize that it's very important. I know I look young. I do have a lot of international collaboration. I got some collaboration with Michigan. I got some collaboration with Yale University. And I got some collaboration with School of Industry in Vietnam. And these will help building your names, not just locally, but internationally. Very important. Sometimes it doesn't get you anywhere. Sometimes the research you collaborate won't get you anywhere. But you need that. You need that. And four, of course, if you're not native, when you write your manuscript, it doesn't sound like anything. It needs revision, and it needs honesty. You gotta be honest. And when people give you feedback, don't get hurt. Learn from the mistake, like Phil told us before. To be honest, I speak more English than Vietnamese in my day. But then I still get nasty comments from my colleagues when I send my manuscript out. So be honest and learn from your colleagues. Learn from the comments that you get back from your colleagues. Thank you again, and I hope I'll see you again somewhere. Và vừa thay mặt lớp cảm ơn giáo sư về những buổi giảng ngày hôm nay. Bạn thấy nó rất là ích lợi và bạn có tóm tắt về một số vấn đề. I'm not a physicist. I got a background in medical. I got a background in language. I got a background in biology. Some reason everybody. Yeah. Có một vài kinh nghiệm về nghiên cứu. Yes, please. Hà Nội. One last from Hanoi. Một câu hỏi về từ phía Hà Nội ạ. Xin mời Hà Nội ạ. Các bạn khẩn trương chưa ạ? Thầy cần phải đi ra sân bay và phải bay đi Hồng Kông vào lúc 6 giờ chiều nay ạ. Xin mời Hà Nội ạ. Một câu hỏi nữa dành cho Hà Nội ạ. Okay, then All right, I think time is up. I will need to get going. I want to. Yes, and the last question, please. Sorry for using your time. How long we have to wait for the review when we apply for any journal? Good question. Câu hỏi là chúng ta sẽ chờ trong khi nào mà chúng ta sẽ nhận được những cái nhận xét về bài viết của mình. That depends on the journal. Tùy theo vào tạp chí. I think nowadays most journals. Thông thường ngày nay thì nó sẽ chiếm khoảng. You will wait 3 to 4 months. Các bạn có thể chờ trong vòng 3 đến 4 tháng trước khi mà nhận được những lời nhận xét từ các tạp chí các bạn gửi bài cho. But I have one article that I submitted on June 2nd, and I have not gotten a review back yet. Tất nhiên có những cái trường hợp ví dụ như bài của tôi nộp từ thứ 6 và đến bây giờ tôi vẫn chưa nhận được trả lời. So there's, in the old days, 6 months was kind of fairly normal. Ngày xưa ấy thì 6 tháng là chuyện bình thường, nhưng bây giờ thì có một số tạp chí là khoảng 3 đến tháng. But believe it or not, nowadays journals compete with each other to get good articles. Cạnh tranh với nhau để thu hút được những bài viết tốt. So journals that get a reputation for being very slow will get fewer manuscripts. Những cái tạp chí nào mà càng trả lời chậm thì càng ít bài viết được gửi tới, và chính vì vậy là có một cái làn sóng cạnh tranh. In fact, trong thực tế thì this journal that this article I just mentioned, I've been waiting 6 months for cái tạp chí review. mà tôi đã chờ 6 tháng rồi ấy, thì I don't intend to submit to that journal again. Tôi sẽ không bao giờ nộp bài cho cái tạp chí nữa. So 3 to 4 months is normal. 6 is nowadays quite long. Như vậy 3-4 tháng là bình thường, và 6 tháng thì quá là dài. Hanoi. Vâng, các bạn ở Hà Nội. I hope it's not too cold for you. Tôi hy vọng là hôm nay trời không quá lạnh đối với các bạn. And thank you for coming. Cảm ơn các bạn đã tới.